Hey nhô, xin chào cả mọi người nha. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Meo Xúc Xích. Trong video clip ngày hôm nay, mình sẽ sâu thao tác tay nha mọi người ơi. Chứ nhiều bạn hỏi là mình có tự động bắn không, hay là có nhiều bạn nước ngoài comment ấy là mình dịch ra Google này kiểu là như nào nhỉ? Xin lỗi, mình hỏi cái gì mà đại loại là ý nghĩa của cái câu hỏi đấy là bạn có dùng thao tác tự động bắn hay không? Mà mình không nhìn thấy những cái nút bắn với cả những cái thao tác ở trên màn hình của bạn. Đó, thì hôm nay là để giải đáp tất tần tật những thắc mắc của mọi người ấy, thì mình sẽ chơi solo squad với mọi người và mình sẽ để đậm những cái nút này lên, gọi là không đậm hết cỡ đâu, vì đậm hết cỡ ấy, mình sẽ không nhìn thấy được cái mọi người, kiểu là cái tầm nhìn của mình bắn bằng điện thoại mà, thì cái góc nhìn nó rất là bé nên là thành ra là mình sẽ chỉ để độ mờ tầm khoảng 60 đến 70% thôi nha. Đó mọi người, mình bắn 4 ngón nên là cái thao tác của mình thì như mọi người cũng nhìn thấy là có 4 vị trí góc ở trên màn hình ấy. Nếu mà để đậm lên ấy thì thôi, đúng là cái màn hình của mình nó đã bé rồi mà lại còn bị che bởi những cái nút bắn đấy nữa thì không nhìn thấy cái gì mọi người ạ. Nên là thành ra là mình bắn nó nhiều ấy, thành ra nó cũng quen nên là mình không cần để nó sáng lên thì mình cũng quen cái nút đấy nó ở chỗ nào để mình bắn rồi. Nên là hôm nay là clip duy nhất nha mọi người nha. Không biết là có phải đầu tiên hay không nữa nhưng mà đây là clip duy nhất mình sẽ để cái gọi là, để sâu rộng ra, hoặc là anh em nào mà xem mấy clip đầu của mình ấy, thì mọi người cũng có thể nhìn thấy những cái nút của mình để ở vị trí nào. À, mình thấy mình thấy có con bot nó đang spam đạn mọi người ạ. Ở dưới kìa, nó đang ở đó, mọi người thấy không? À, ở dưới chân mình có tên nữa này. Úi trời, tên bot ạ. Ui rồi ôi, bắn mãi mới chết con bot ạ. Đấy, tại mình chưa quen ấy mọi người, chắc là phải vài mạng nữa thì mình mới quen được cái, để hiển thị mấy cái nút này lên, vì thực sự là nhìn nó rất là vướng mắt mọi người ạ. Rất là vướng mắt, tại là bình thường mình để nó mờ hết ấy, nó quen rồi nên thành ra bây giờ để như này nhìn nó vướng mắt thực sự luôn đấy. À đây rồi. Ui giời, tên này tên bot vừa lẫy này anh em này. Này thì bot này đấy, bắt đầu êm hơn một chút xíu đấy mọi người ạ. Mình bắn thì cái nút to ở bên trên là nút bắn quét, còn nút nhỏ ở phía nhầm, sorry anh em nha, nút to ở bên trên ấy là nút mà ngắm xong rồi mới bắn, còn cái nút ở bên dưới là nút bắn quét mọi người nhá, cái nút nhỏ nhỏ ấy. Mình quen hết thao tác rồi nên là thành ra mình cũng chả cần nhìn mấy cái nút đấy làm gì cả. Có người trong du thuyền này. Anh nhá, có người trong du thuyền mọi người ơi. Là đây rồi. Ui giời, ui giời, ui giời, ui, độn thổ à? Hay tốc biến ấy tự nhiên lại mất đấy mọi người. Ơ tên này có chạy ra ngoài nhỉ? Không chạy ra ngoài này mọi người, còn một tên ở dưới hầm. À đây rồi. Úi dồi ôi mẹ. Ui giời, mấy tên này hack hay là dùng tốc biến ấy tự nhiên mình đang bắn lại mất này mọi người ơi. Hay là thoát game nhỉ? Vớ vẩn mấy tên này thấy tên mình cái thoát game luôn đi mọi người ạ. Nói vui vậy thôi chứ mình chả biết nỗi gì nữa, trước giờ chưa gặp cái trường hợp nào như này. Sống 70 tuổi rồi mình chưa gặp cái trường hợp nào như này mọi người ạ. Sợ thật. Bên Zanbo có người nha mọi người, mình sang bên Zanbo luôn này. Đang hồi máu ở máy hồi sinh mọi người ạ. Này thì thích hồi máu à. Rồi mình sẽ công lên luôn mọi người ơi. Đây đây, đây rồi. Nào, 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 chạy để nốc một tên. Mình đang đi solo squad nên là ít nhất là nó phải có 2 tên trở lên nha mọi người nha. Gọi là may mắn lắm mới gặp một bạn gọi chung ý tưởng đi solo squad với mình. Rồi mình gạt nó luôn. Mình sẽ đổi khẩu AK sang khẩu M4 nha, thấy tên này có M4 này, đấy biết ngay mà. Mình sẽ đổi sang M4 để sấy cốt to nha. Chứ AK mà sấy cốt to thì nó như bìu với mọi người ạ, tốc độ đạn nó ra nó kiểu bị chậm ấy, chậm hơn M4 mà kiểu nó lại giật nữa nên là thành ra là cốt càng to thì AK nó càng giật. Rồi mình đổi sang cây M4 rồi mọi người ạ. Ở trong Zanbo kiểu gì cũng còn đồng đội của tên này. Nên là mình cứ bình tĩnh thôi. Ở trong Zanbo kiểu gì cũng còn. Rồi cứ chạy nhông nhông ở ngoài check kỹ xem, xong rồi bây giờ mình công vào nha mọi người. Công vào Zanbo thì mọi người nhớ cầm ninja hoặc là cái đu ấy, mọi người đu lên cái tảng đá nhé, đừng có chạy bộ vào. Chạy bộ vào là dễ bị gọi là cho vào sọt lắm mọi người ạ. Nên là mình cứ phải có một tên trên mái nhà nhảy xuống mọi người ơi. Nhảy xuống mà cứu bạn. Bạn ơi bạn nhảy xuống cứu. Đúng rồi, nhảy xuống cứu, nốc luôn mọi người ạ. Đấy, mình bắn bắt đầu quen tay đấy mọi người. Bắn quen tay rồi là gọi là nó sẽ không bị loạn mắt nữa. Chứ không cái tầm chưa quen tay bắn loạn mắt lắm mọi người. Không biết còn tên nào không? Đây, còn một tên nữa này anh em ơi. Úi dồi ôi, tên đấy siêu yếu rồi mọi người ơi. May cho tên đấy là dùng bóng, tên đấy mà đi bộ là chết pha đấy rồi đấy. Dùng bóng nên tốc độ di chuyển nó sẽ nhanh hơn đấy. Mình sẽ mở cánh ra luôn. Ái chà, tên này lên đầu mình luôn này. Đúng rồi ôi, lên đầu mình đi bạn. Đúng rồi, phân bóng ra. Bình tĩnh anh em ạ, bình tĩnh. Úi dồi ôi, đố biết mình là cái bóng nào đấy. Trời ơi, lốc tên thứ ba nha mọi người nha, lốc tên thứ ba. Thế là team này còn một tên nữa. Cái team này là còn một tên nữa thôi anh em ạ.
Sợ thật, team ấy đi lẻ mọi người ơi, mà đi lẻ ấy, gặp mình thì đúng tắt điện luôn ấy. Đi cả 4 luôn mình chết chắc mình đã sợ chứ còn đi lẻ. Ui, lại có con bot này. Con bot này khó mọi người ơi. Mình bắn cái thói quen của mình là vừa bắn vừa kiểu là di chuyển sang hai bên ấy để gọi là lé đạn ấy. Nhưng mà ngược lại cái trò này ấy, khi mọi người bắn mà mọi người di chuyển ấy thì đạn nó sẽ bị rơi nha mọi người nhá. Ở ngoài này có người này. Ở ngoài này có người ạ. Dũng Hy à? À đây rồi, thấy một tên nhá, Dũng Hy mọi người ơi, mình thấy cái tên vừa hiện lên bảng điểm số kìa. Nào, nào đi chạy này. Úi rồi ôi. Dũng Hy lại ăn cái tên đấy rồi mọi người. À cái tên này vớ vẩn là tên cuối ở cái team 4 người vừa lấy này mọi người. À, tên này đang đi bóng mọi người ạ, mình nghe thấy tiếng bóng rồi. Ót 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 ót. Ót ót với chúng tôi à. Đây này nó đứng ở sau bờ tường này, này mọi người này. Nào. Úi rồi giả đạn ngay. Trả đạn ngay mọi người. Nào phân bóng lên. Ở tên biến lại chạy ra cái đằng sau mình rồi. Chạy ra đằng sau mình này. Kinh quá nhở. Ôi ôi. Mình chắc mình sợ bạn. Ôi rồi clear một squad nha mọi người nhá. Cúng các bạn luôn. Úi rồi còn tên bot nữa này, từ từ xử lý lốt cái tên bot này đã. Xử lý lốt cái tên bot này đã. Mình chưa nhặt được cái cúp to nào cả nên mình đang bắn x3 cho M4 nha. Cúng các bạn luôn. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi, trêu người các bạn một chút xíu cho nó vui thôi. Chứ mình cũng không có ý gì cả đâu nha. Các bạn có xem được clip của mình ấy thì gọi là mình chỉ trêu thôi, gọi là anh em này gặp nhau thì tấu hài một chút xíu rồi mình lắp x6 lên M4 này, vứt x3 ra và lấy thêm cái x4 để bắn tầm gần nha mọi người nha. M4 thì bắn x6 thoải mái luôn anh em ạ. À mình thấy người này, ui rồi ôi mình chắc phải bắn luôn để team bạn biết ở đây có người. Ấy mình bắn tính mình nó cứ bị húng liều ấy, nhưng mà bắn ở trên banh cao mà như thế này ấy là y rằng là sẽ chết ngu nha anh em nhá. Đấy, mình bắn để cho các bạn ấy quay lại thôi. Mũ ba tôi này, một lốc một, còn tên nữa. Ui, đạn mình nó lạc à, sợ thật. Ui rồi ôi, làm sao đuổi mình đi, còn không biết mình ở đâu mọi người ạ. Ui ôi, lốc một tên. Ui rồi còn hai tên nữa mọi người ơi. Ui từ từ thôi. Nào, clear. Ui team này đi 3 mọi người ạ. Mình cứ nghĩ là đi 4 cơ. Rồi, 4 tên ra đi. Cúng các bạn luôn này. Ấy, trời ơi lì xì, giải lì xì. Đâu giải tiền vàng nhé. Cho bạn đi luôn nhá. Ui dồi ôi. Bot hay người đấy bạn ơi. Tên này bot rồi, tên này chắc chắn là bot rồi. Ngờ quá anh em ạ. Ngờ như này chỉ có thể là bot anh em ơi, lụm luôn. Không nói nhiều. Sương mình 13 xác rồi. Và mấy cả cái trận này ấy, nhìn nói chung là mình bắn mình chủ yếu là sâu thao tay thôi, chứ bắn như này ấy, nói thật với anh em là rất là bị đau mắt luôn. Vì cái màn hình của mình nó bé mà cái nút mình nó để to ấy, thành ra ui rồi ui nhìn đau hết cả mắt. Sợ thật. Mình về lại bên Nori nha. Nori có robot kìa mọi người ơi. Robot nó thả ngay trong Nori. Mình đứng bên này robot sẽ không sang được vì nó vướng cái dòng sông à. Mình thấy một tên ở trên cái giàn giáo kìa. Nào đấy mọi người thấy không? Đấy, mặc dù là màn hình hơi chật nhưng mà mình vẫn nhìn thấy anh em ạ. Ui, tên kia đứng im kìa mọi người. Ấy cha. Úi rồi ôi, tên đấy bắn ca như là còn có cả giảm thanh ấy, thôi chạy. Rồi ôi, bạn ấy bắn ca mọi người ạ. Bắn ca là mình sẽ không lên liều nhá. Cái tầm này nó phải 200m, mà 200m thì bắn đạn nó rơi rất là ác luôn. Bắn nó khó lắm mọi người. Cứ phải chạy đã, chạy hồi máu đấy anh em ơi. Rồi mình sẽ sang mình xử bạn, mình phải xử cái con robot kia trước. Vớ vẩn cái team đấy là cái team cầm robot đấy mọi người ạ. Ui giời, Withozer kìa, tên bot nhưng mà lại cầm robot mọi người ạ, sợ thật. Đây là nhiều khi các bạn không phải bot đâu, vì nhiều bạn ấy, cái danh này của mình mới danh kim cương thôi, nên là thành ra là nhiều bạn chơi kiểu chơi thử ấy này, nó đặt tên ngẫu nhiên mọi người ạ. Chứ tên vừa nãy là tên đúng là tên bot đấy, nhưng mà cưỡi robot thì con bot không bao giờ nó cầm robot nha. Bên đấy bắn nhau rồi mọi người ơi. Việt à? Đấy xà. Úi rồi, bạn Việt bắn chết cái tên lái robot được kìa mình kìa. Mình sẽ sấy luôn con robot nha mọi người nhé. Mình sẽ sấy luôn robot đấy, mọi người thấy không? Thề khoảng cách này phải 150 200m này. Mình sẽ sấy cho con robot xì khói là mình công sang rồi, robot nó đang có biểu hiện xì khói rồi. Pha này công sang thôi anh em ơi. Chứ bây giờ mà để con robot đến lại ấy, là tí nữa mình đu sang nó cưỡi robot nó đuổi rồi thì đúng là chạy nhông cả đít lên đấy mọi người ạ. Đấy, chả có tên bay đằng sau này. Đây là tên bot, mà mình biết đạn ở súng mình còn có 90 viên đạn kìa, cái súng M4 mình sẽ gạt luôn tên này để mình nhặt đạn nha. Nhặt đạn xong pha này là vào bo luôn thôi, chứ không gọi là dây dưa ở ngoài bo quá lâu là làm gì cả. Rồi, sương là 150 viên đạn là M4 với cả 250 viên đạn của đạn 7 rồi, của AK12 rồi, nên là mình sẽ sang luôn. Đây, sang cái dòng sông này thì mình sẽ không nên cầu, vì pha này nhảy cầu ấy là cái bạn Việt kia, cái bạn vừa nãy là cái bạn mà mình solo mà bạn cầm cái, bạn ấy sẽ nhìn thấy mình, nên là thành ra mình sẽ bay ở tầm thấp. Đấy, mình có Linza mà pha này đu lên lụm đầu bạn luôn ấy.
Bạn nếu mà không để ý mình là mình cho đi luôn, vì mình AK mình đang là X6 mà X6 ở trong cái khoảng cách này là tầm 100 mét ấy. X6 mà 100 mét thì thôi đúng bắn đúng phê luôn mọi người ạ. Mà mình không chơi gyro nên thành ra là nó am tâm nó cũng không được chuẩn cho lắm anh em ạ. Đấy đấy, đấy. Nào nào, úi trời ơi, đồ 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 4 này, úi rồi ôi, bạn này bạn Việt này mọi người, solo squad à, rồi mình cúng bạn nha. Đấy, ra đi thanh thản bạn nhé. Hơi đen cho bạn khi gặp mình. Rồi, sang chỗ robot, không biết là bạn ấy đi solo squad chắc rồi bắn phát bạn ấy đi luôn ấy, bạn ấy không bị lốc. Nên là thành ra là còn 8 7 tên nữa. Cả mình nữa là 8 thì là hai hai team nữa mọi người ạ. Trời ơi, chưa gì đến mình thấy tên boss rồi đấy mọi người. Còn có 6 tên thôi mọi người ơi. Cái máy hồi sinh đã được sử dụng rồi kìa. Sợ thật. À, có một tên đang ót này. Ở bên dưới chân mình luôn ạ. Ấy chà. Ui giời, ui tên này bạn Việt bạn ấy nốc trước đó này mọi người. Hèn thế pha đấy biết thế vì thẳng hướng luôn thì đơm luôn được cái mạng đấy, KS được luôn cái mạng nốc đấy mọi người ạ. Xem nào, ui trời ơi, mũ 4 ba lô 4 ha. Ui bạn này giàu thế. Trời ơi. Giàu thế này sao chơi, còn có 4 tên nữa thôi mọi người ơi. Ui giời, 4 tên vớ vẩn là toàn bot đấy. Không biết là bot hay người nhưng mà kệ thôi, gặp ai mình đơm người đấy thôi chứ không xoắn tầm này. Tầm này không xoắn, bắn từ đầu trận đến giờ rồi, đầu trận không xoắn thì bây giờ cuối game xoắn cái gì. Rồi, đây rồi, đây rồi, đây rồi, bay ngư này. Thật tên này tên bot thôi mọi người ơi. Và nhiều nhiều anh em hỏi mình ấy là khi mình solo squad này mình có run không? Nói thật là không run anh em ơi, vì mình tanker mà tanker ấy, mình không biết là mình phải trải qua bao nhiêu cái cảm giác gọi là ngày xưa thì có đấy. Ngày xưa kiểu mình mới chơi game bắn súng ấy mà mình tính mình nó máu lắm, máu chó ấy. Cứ phi lên mà mỗi lần phi lên mà cân 4 ấy mình rất là run khi mà clear được một người, nhưng mà cái gì cũng vậy thôi. Trải qua cảm giác đấy nó nhiều rồi thì thành ra nó bị chai mọi người ạ, nên thành ra bây giờ bắn nó bình thường, không có gì cả. Gọi là, chết thì thôi vì mình chơi game rất là for fun, kể cả có neo top nữa mà mình có bị bạn nào gạt ấy thì mình cũng kệ luôn, ôi tên cuối bot mọi người. Và top 1 easy luôn mọi người ạ, 3 người đang xem mình, thế là tính ra là không phải bot đâu mà tên team cuối là người này, 3 bạn đang xem mình. Và cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian theo dõi hết video clip của mình nha. Và hẹn gặp lại mọi người trong các video clip sau nha. Bye bye.